Xin kính chào quý vị. Nửa đầu năm nay, ngành thủy sản xuất khẩu của Việt Nam ghi nhận nhiều mốc kỷ lục về doanh số, kỷ lục về tăng trưởng so với nửa đầu của các năm. Cả ngành thủy sản đã thu về 5,7 tỷ đô la ngoại tệ, tăng gần 40% so với cùng kỳ năm 2021. Trong đó phải kể đến kỷ lục của kỷ lục là mặt hàng cá tra với doanh số 1,4 tỷ đô la, tăng 82%. Mặt hàng tôm xuất khẩu vẫn chiếm tỷ trọng cao nhất, 40%, đạt gần 2,3 tỷ đô la. Các mặt hàng hải sản dù khó khăn về nguyên liệu vẫn giữ được tăng trưởng từ 12 đến 55% so với cùng kỳ, mang về trên 2 tỷ đô la. Trong cơn bão lạm phát giá đầu vào và chi phí bán hàng tăng cao, các doanh nghiệp chế biến và xuất khẩu thủy sản của Việt Nam vẫn mạnh mẽ vươn lên. Doanh nghiệp thủy sản đi qua cơn bão chớp lấy cơ hội từ những thị trường đang có nhu cầu lớn như Mỹ, EU, Trung Quốc và những thị trường luôn ưa chuộng sản phẩm thủy sản chế biến tại Việt Nam như Nhật Bản, Hàn Quốc và Australia cùng nhiều thị trường tiềm năng khác. Nhiều doanh nghiệp có doanh số xuất khẩu tăng trưởng bứt phá trong nửa đầu năm nay. Nhóm doanh nghiệp tăng trưởng mạnh tập trung nhiều hơn vào ngành hàng cá tra. Trong đó, Công ty cổ phần Vĩnh Hoàn đứng đầu trong số gần 900 doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản của Việt Nam với doanh số trên 226 triệu đô la, tăng 82% so với cùng kỳ năm trước. Biến động thị trường năm 2022 như lạm phát và chiến sự Nga-Ukraine lại là cơ hội cho ngành cá tra xuất khẩu của Việt Nam. Cá tra được lựa chọn thay thế cho cá Minh Thái và cá tuyết tại một số thị trường lớn. Ngoài Vĩnh Hoàn, các công ty xuất khẩu cá tra khác cũng ghi nhận mức tăng doanh số cao như Công ty Thủy sản Biển Đông tăng 41%, Công ty IDI tăng 86%, Công ty Navico tăng 41%, Công ty Vạn Đức Tiền Giang tăng gần 61%, Công ty Đại Thành Tiền Giang tăng 118%. Dẫn đầu trong các doanh nghiệp xuất khẩu tôm và đứng thứ hai trong các doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản nói chung là Công ty cổ phần Thủy sản Sóc Trăng Starpimex với kim ngạch 188 triệu đô la, tăng gần 25% so với cùng kỳ. Tập đoàn Minh Phú đứng thứ ba, doanh số tăng nhẹ 6%. Tuy nhiên xuất khẩu của Công ty Minh Phú Hậu Giang lại tăng 30%. Nhiều doanh nghiệp tôm khác vẫn giữ được tăng trưởng cao như Công ty cổ phần Dịch vụ và Thủy sản Cà Mau Cases tăng 47%, Công ty Thủy sản Sao Ta tăng 18%, Công ty Thuận Phước tăng 13%, Công ty Tài Kim Anh tăng 73%. Đáng lưu ý là có Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sản xuất thương mại Anh Nhân bứt phá ngoạn mục với doanh số gấp gần 5 lần so với cùng kỳ. Khó khăn hơn tôm và cá tra, doanh nghiệp hải sản càng nỗ lực vượt trội và đã đạt được những kết quả cao hơn so với năm trước. Trong đó những công ty cá ngừ như Hải Long Nha Trang tăng doanh số xuất khẩu 58%, Công ty cổ phần Thủy sản Bình Định tăng 33%, Công ty Hải Vương tăng 144%, Công ty Tiến Thịnh tăng gấp đôi doanh số so với cùng kỳ. Nhiều công ty hải sản khác cũng ghi nhận xuất khẩu tăng mạnh như Nha Trang Seafood F17 tăng 34%, Công ty trách nhiệm hữu hạn Hải Nam tăng 67%. Thưa quý vị, nửa cuối năm 2022, nguyên liệu tôm, hải sản sẽ khó khăn hơn đầu năm, nhu cầu các thị trường lớn cũng sẽ hạ nhiệt. Nhưng với sự linh hoạt và nỗ lực của doanh nghiệp thủy sản Việt Nam, chúng tôi tin rằng kỷ lục xuất khẩu 10 tỷ đô cho năm nay chắc chắn sẽ ở trong tầm tay. Xin trân trọng cảm ơn quý vị đã theo dõi.